Live at Halloween. Live on the pumpkins. Live on the trees. Live on the housetop. Live on me. Live on the skeleton. Live on the ground. Live on the wagon. Live falling down. Live on the fences. Live on the chair. Live on my head. Live everywhere. Activity 1. Drag the text to match the fence. Picture. Pumpkin. Skeleton. Skeleton. Leaf. House. Leaf. Fence. Fences. Umbrella. Skeleton. Skeleton. Then I'm from Nika. Skeleton. Activity. Two. Wow! Jumbled words. Jumbled words. Để xem mắt ra coi. Live are on me. Rồi giống là rời khỏi tôi nhá. All on me. Mẹ đây tức là gì? These leaves are on me. Mẹ. Shh. Đây hết rồi. Hết rồi con đâu? Leaves are on my hat. Rồi cái tổ này. Mẹ cái Suki tức là cái bánh quy mà trước con in mà sợ sữa. Thật ra lại giúp tất cả mấy bạn. Bánh quy thì cũng làm tốt cho mấy bạn. Thế à? Bánh quy à? Tốt bụng à? Leaf are on nhỏ nhắn nhưng mà tốt. Nhưng mà lại tốt bụng. Leaves are on the chair. Buồn cười. On the chair. Buồn cười nhất là lúc cái bạn chó Chíp nó bị ấy vào cái xương rồng đau tay ấy. Bạn kia bạn thấy rồng Suki tức quá, Suki mới dùng chân Suki đá luôn cái mình. Đã làm cái gì đi, Suki tức quá rồi. Đã luôn đi. Đây nè, à trò mới này. Which one is Halloween. Which one is skeleton? Skeleton. Well done. My bunny, my friend. Mẹ có sẽ ghi âm thêm bài nữa. Được, my bunny, my friend.